chào mọi người, mình là Lanh và như thường lệ đây là bản tin Lab News. Mọi chuyện có vẻ không ổn với Apple vì iPhone 15 Pro Max đang gặp phải vấn đề cực lớn. Các bạn đều biết iPhone 15 Pro và Pro Max có một loại vật liệu mới gọi là Titan cấp 5 cho lớp khung viền bên ngoài. Nó được quảng cáo rằng sẽ cứng rắn và bền bỉ hơn cả khung thép không rỉ đã cũ được trang bị trên tất cả các thế hệ trước đó. Cho nên điều này có đúng hay không thì chúng ta cũng phải trải nghiệm và kiểm tra thì mới thấy rõ được. Một YouTuber có tiếng Jack đã thực hiện một số thử nghiệm trên những chiếc iPhone mới này. Và khi anh ấy bắt đầu ấn xuống mặt sau của điện thoại, chỉ trong vài giây có một tiếng tách lớn và mặt kính ở mặt sau của điện thoại vỡ tan hoàn toàn. Jack đã thực hiện những thử nghiệm này trong hơn một thập kỷ với tất cả các dòng điện thoại và hiếm khi chúng ta thấy một chiếc điện thoại bị hư hỏng như thế này mà không cần tốn công sức. Trên thực tế, đây là chiếc iPhone đầu tiên không vượt qua được bài kiểm tra độ bền của anh ấy, ngoại trừ chiếc điện thoại có thể gập lại, chính xác là dòng iPhone 6 của Apple ra mắt vào năm 2014. Thời điểm này nếu bạn là một người lý trí thì sẽ nhìn vào bài kiểm tra này và nói rằng Apple đã nhầm lẫn về độ bền của iPhone 15 là một ưu điểm mới của họ. Giờ bạn có thể sẽ phân vân xem liệu có nên lên đời sang iPhone 15 mới hay không, hay vẫn mua và cân nhắc sử dụng ốp bảo vệ để tăng thêm sự an toàn. Nhưng những người hâm mộ dòng iPhone nên gọi họ là những người biện hộ cho Apple được xây dựng theo cách khác. Họ nói rằng nếu bạn không muốn làm vỡ điện thoại của mình thì đừng bẻ cong nó. Đây cũng chính là những người đã nói điều tương tự khi Apple ra mắt máy tính bảng của họ cách đây vài năm khi Jack bẻ gãy nó như một chiếc bánh quy. Mình đồng ý rằng không ai trong thế giới thực lại đi bẻ cong điện thoại của mình như vậy, nhưng nhìn vào lý do khách quan thì đây là một vấn đề đáng lo ngại là vì Jack có thể làm vỡ kính dễ dàng như thế nào. Những chiếc điện thoại khác không dễ vỡ như vậy, ngay cả những chiếc điện thoại có thể gập lại vẫn sống sót qua các bài kiểm tra uốn cong của anh ấy. Nhưng chiếc điện thoại này là chiếc iPhone duy nhất không có điều đó, và đó là một vấn đề vì nếu bạn vô tình ngồi lên điện thoại dù chỉ trong vài tích tắc thì khả năng vỡ kính sẽ cao hơn nhiều so với những năm trước và bạn sẽ phải thay thế mất khoảng 5 đến 6 triệu đồng để thay thế mặt lưng đó. Cá nhân mình đã có trải nghiệm tương tự với điện thoại của mình khá lâu trước đó là chiếc Xperia Z Ultra của Sony. Mình chỉ đơn giản là ném chiếc điện thoại của mình vào túi xách và chỉ một cú va chạm ngoài ý muốn đã xảy ra, màn hình bị nứt. Vấn đề là điện thoại sẽ không dễ dàng bị hỏng như vậy, đặc biệt là những chiếc có giá trên 30 triệu đồng. Điều trớ trêu là Apple cho biết Titan sẽ làm cho iPhone mạnh hơn trước nhưng lại khiến nó có vẻ mỏng manh hơn trông thấy. Và bản thân Titan không có lỗi ở đây, đó là cách họ hoàn thiện sản phẩm đang thiếu độ bền kết cấu giống như các mẫu iPhone trước đó. Và không chỉ vậy, tất cả các mẫu iPhone 15 còn gặp phải vấn đề quá nhiệt phổ biến. Một số chủ sở hữu báo cáo rằng điện thoại của họ quá nóng, thậm chí không thể cầm mà không có ốp lưng. Số đọc của camera hồng ngoại cho thấy nhiệt độ lên đến 116 độ F là khoảng gần 47 độ C. Điều thú vị là nhà phân tích Ming Chi Kuo của Apple cho biết lý do chính có thể là do sự phân chia không đồng đều cho thiết kế hệ thống nhiệt để đạt được trọng lượng nhẹ hơn, chẳng hạn như giảm diện tích tản nhiệt để sử dụng khung Titan. Tuy nhiên, ông dự đoán rằng Apple có thể một phần giải quyết vấn đề với các bản cập nhật phần mềm. Một vấn đề khác với các mẫu Pro là Titan có thể bị chảy xước khá dễ dàng, đặc biệt là các mẫu màu xanh và đen. Một lần nữa, không phải là Titan bị chảy xước mà là lớp phủ PVD để tạo màu cho Titan. Cho nên bạn cần phải mua một chiếc ôm lưng nếu sở hữu một trong những chiếc điện thoại này, hoặc có thể cân nhắc mua thêm các gói bảo hành đi kèm với máy để bảo vệ máy tốt hơn. Vậy bạn nghĩ sao về dòng iPhone 15 Pro? Sau khi biết rằng nó khá mỏng manh và dễ vỡ như vậy, bạn còn có muốn nâng cấp hay không? Hãy cho mình biết ý kiến của mọi người ở bên dưới comment nhé! Ngoài ra, nếu anh em nào đang quan tâm đến các sản phẩm iPhone 15 series mới nhất thì tin vui cho các anh em là hiện giờ bên Clickbuy đã có thể đặt cọc để nhận hàng sớm nhất vào ngày 29 tháng 9 cùng những phần quà ưu đãi cực lớn lên đến 15 triệu đồng. Đường link tham khảo mình sẽ để bên dưới video nhé! Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé! Bye!